Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là đã hơn một năm trôi qua kể từ video cuối cùng về hành trình tu luyện của Trần Bình An. Khi đó, chúng ta đã kết thúc video tại thời điểm binh gia sơ tổ Khương Xá bị trận trảm. Và không để các bạn phải đợi lâu, trong video này hãy cùng mình nối lại mạch truyện và khám phá những diễn biến hấp dẫn tiếp theo nhé. Trận chiến mở màn bằng sự kiện Vậy sát Khương Xá. Lúc bấy giờ, Trần Bình An đang xử lý công việc trên Dạ Hành Chu. Các đạo hữu đọc tiểu thuyết gốc sẽ biết địa điểm này. Trong các bản convert thì địa danh này thường được viết thành Dạ Hàng Thuyền hoặc là Thuyền đi đêm. Khương Xá cùng vợ của mình là Ngũ Ngôn bất ngờ tìm đến tận cửa. Mục đích rất rõ ràng là yêu cầu Trần Bình An phải giao ra Bùi Tiền, bởi vì Bùi Tiền là con gái của hai người họ. Nàng ta vốn đã vẫn lạc trong trận chiến Đăng Thiên, may mắn là một phần hồn phách của nàng được lão quan chủ đưa vào trong Ngộng Hoa Phúc Địa, dùng đại đạo tuần hoàn trong nơi này để tu bổ lại. Chỉ có điều là hiện tại hai phần thiện và ác của nàng đã bị chia tách. Khương Xá tìm đến Trần Bình An sau vạn năm bị phong ấn, ý đồ rõ ràng là muốn đổi lấy Bùi Tiền để phục vụ cho việc hợp nhất thiện và ác, từ đó phục sinh cho con gái của hắn. Sau đó thì trận chiến nổ ra, đây chính là tóm tắt về nguyên nhân của trận chiến này dành riêng cho quý đạo hữu vì đã không theo dõi nguyên tác trong một năm qua. Chúng ta lại tiếp tục đến ngay thời điểm kết thúc của tập trước, tức là thời điểm trận chiến đang diễn ra căng thẳng. Địa điểm chiến trường là tại di chỉ Kim Thúy Thành tại Man Hoang Thiên Hạ. Bên trong bụng một phân thân của Trịnh Cư Trung lại tiếp tục ở bên trong thế giới do bản mệnh phi kiếm Lung Trung Tước của Trần Bình An tạo thành. Những người tham gia gồm có tay đấm chủ lực 1, binh gia thập tứ cảnh Ngô Dương Hàng, chủ lực thứ 2, kiếm tu tiên nhân cảnh, võ phu thập cảnh Quy Chân, tân chủ nhân của kiếm linh, thần tính thuần túy của nửa cái nhất, Trần Bình An. Tiếp đến là bộ đôi support Kiêm Tấu Hải, tiên nhân cảnh kiếm tu, Khương Thự Chân, học sinh đắc ý của Trần Bình An, tiên nhân cảnh Nho Gia, Thôi Đông Sơn. Quản lý chiến trường, thu tiền vé vào cửa và phục vụ trang thiết bị cho trận chiến gồm có Ma Đạo Cự Phách, ba thân thập tứ cảnh, Trịnh Cư Trung. Sau cùng là một tay đấm dự bị, đang khởi động, sẵn sàng ra tay nếu Khương Xá bỏ chạy, thuần túy kiếm tu thập tứ cảnh, Ninh Diêu. Đối thủ của tất cả những người ở trên chỉ có một, đó là binh gia sơ tổ Khương Xá, võ thần cảnh, đạo lực tương đương thập tứ cảnh tu sĩ, người mở đường cho vô đạo. Đừng nhìn đội hình hầm hối như thế kia, quay vào đánh một người đàn ông trung niên mới mãn hạn phong ấn hơn vạn năm mà tưởng là dễ ăn. Trần Bình An mới đầu còn bị Khương Xá vặt cổ, giống như là vặt cổ châu chấu vậy. Đến giờ vẫn còn đang bị đấm cho không nhấc người lên nổi cơ mà. Đến nỗi toàn bộ nội thiên địa mà Trần Bình An khổ công xây dựng, chuẩn bị cho việc đột phá lên phi thăng cảnh, sau đó hợp đạo nhân hòa bằng cách luyện vật đã bị Khương Xá đánh thành hỗn độn, khiến hắn phải từ bỏ con đường hợp đạo này. Đúng là đúng củi 3 năm, cháy sạch trong một khắc. Giữa lúc tình hình bết bát như thế, bỗng nhiên từ trên trời giáng xuống một thanh kiếm vừa nhanh vừa mạnh, xuyên thẳng từ đầu lâu đến tận xương cụt của Trần Bình An, đưa hắn đóng đinh tại trên mặt đất. Ngô Dương Hàng nhìn thấy cảnh đó mà lạnh hết cả sống lưng, còn Khương Thượng Chân thì trụy tim ngay tại chỗ. Chưa hết, tiếp sau đó là một cơn mưa kiếm dội xuống Trần Bình An, đem hắn biến thành một cái giá cắm tăm. Kể ra, tay chính là một kiếm tu thập tứ cảnh, tên là Hoàng Trấn. Các bạn chắc chắn sẽ thấy nhân vật này xuất hiện trong tập cuối của Kiếm Lai 3D phần 2 này. Khi đó, mình sẽ nhắc lại cho các bạn nhớ. Đây không phải là lần đầu tiên kẻ này đánh lén Trần Bình An, đã có 2 lần kẻ này ra tay vào thời điểm Trần Bình An bế quan để đột phá lên phi thăng cảnh rồi. Vì vậy nên mới có câu nói quá tam ba bận, thay là lần thứ 3 ra tay của Hoàng Trấn đã không nằm ngoài dự liệu của Trần Bình An. Cùng với thời điểm hiện tại, một Trịnh Cư Trung khác đã hiện thân tại Lạc Phách Sơn. Ông ta mượn dùng đạo pháp Địa Kính Thiên của Trung Thổ Lục Thị để làm giấy, dùng thuật tính của Âm Dương Sư để đưa 2 cái tên Trần Bình An và Hoàng Trấn vào trong đó để làm nhân vật chính, lại mượn 2 thanh bản mệnh phi kiếm của Bạch Cảnh là Thượng Du và Hạ Du để làm bản lề, đồng thời lại dùng những cái tên như Mã Khổ Huyền là sư phụ của Hoàng Trấn, Chu Lộc là kẻ đã từng đồng hành với Hoàng Trấn trên con đường trả thù Trần Bình An. Trịnh Cư Trung đã dùng những cái tên đó để khóa chặt thân phận của Hoàng Trấn. Tất cả những việc làm đó với mục đích là cố định mọi dòng thời gian mà Hoàng Trấn xuất hiện, giống như là đóng một bức tranh vậy. Và người kết thúc cuối cùng chính là Trần Bình An. Hắn đã dùng những thanh kiếm đang cắm trên thân mình để làm nhân quả tuyến, truy vết ngược dòng để tìm đến kẻ ra tay. Sau đó thì thanh bản mệnh phi kiếm thứ 3 của Trần Bình An tên là Phù Bình, nó lướt trên quang âm trường hà, men theo nhân quả tuyến, chỉ cần một lần xuất kiếm, mọi sự tồn tại của Hoàng Trấn trên tất cả các dòng thời gian đồng thời bị chém nát toàn bộ. Cứ như vậy, một vị kiếm tu thập tứ cảnh tu luyện đã hơn 1000 năm, vậy mà lại hóa thành kiếp tro dưới một kiếm của Trần Bình An. Lần này đến lượt Khương Xá, nhìn thấy mà mồ hôi lạnh đã âm thầm ứa ra ở trong lòng. Không để Trần Bình An thở dốc, trận chiến vẫn tiếp tục, nhưng lần này người lên sân đối đầu trực tiếp với Khương Xá là Ngô Dương Hàng. Bởi vì tại thiên ngoại, Chu Mật đang nhìn chằm chằm vào nơi này, có một vị khách tuy bất ngờ nhưng không ngoài dự liệu đang tiến về phía Chu Mật, đó là tân nhiệm người cầm kiếm. Điều đó có nghĩa là Trần Bình An đang đồng thời phải đối địch hai phía. 1. Thiên thượng đấu Chu Mật,
2. Nhân gian trảm Khương Xá. Quay trở lại với chiến trường hiện tại, Ngô Xương Hằng tuy là binh gia tu sĩ, thập tứ cảnh cực kỳ mạnh mẽ, nhưng đối thủ lại là binh gia sư tổ. Điều này chẳng khác nào cháu trai muốn đánh lão tổ tông cả. Cho nên, theo nhận định của hai con support là Khương Thượng Chân và Thôi Đông Sơn là nếu không có gì bất ngờ xảy ra thì thời gian Ngô Xương Hằng có thể cầm cự trước khi bị đánh chết ngay tại chỗ, chỉ có thể tính bằng khắc mà thôi. Tại những thời khắc mấu chốt như thế này, Trần Bình An chưa từng làm người khác thất vọng, chỉ thấy tại thiên ngoại, chòm sao bắt đầu bỗng nhiên chuyển rời vị trí và tỏa sáng rực rỡ, ánh sáng đó còn sáng hơn mặt trời và xuyên qua mọi tầng mây trên bầu trời của cả 5 tòa thiên hạ. Điều đó báo hiệu cho thanh bản mệnh phi kiếm thứ tư của Trần Bình An hiện thế. Thanh kiếm này tên Bắc Đầu, thứ duy nhất nó có là sát lục, đó là thứ sát lục khủng bố và thuần túy đến cực điểm, kiếm xuất, nhân vong. Chữ nhân ở đây bao gồm cả ta và địch. Người xuất kiếm dùng bản nguyên để điều động, kẻ chịu kiếm không thể trốn tránh, không thể mượn ngoại lực, chỉ có thể lĩnh kiếm và chỉ có thể dùng bản nguyên để tiếp nhận kiếm này. Binh gia sư tổ Khương Xá nhận một kiếm Bắc Đầu của Trần Bình An, kết quả là Khương Xá ngay tại chỗ hình thần câu diệt. Võ vận của hắn thì bị Ngô Xương Hằng thu thập, danh hiệu binh gia sơ tổ này đã thuộc về Trần Bình An, còn lại toàn bộ đạo lực tích lũy từ trước đến nay của Khương Xá đã nằm trong bụng của Trịnh Cư Trung rồi. Thế nhưng, ngay giờ phút này tại thiên ngoại, Tây Phương Phật Tổ thoát áo cà sa, dùng nó bao trùm lại toàn bộ thiên đình di chỉ. Chí Thánh Tiên Sư thì ra tay tại phương Nam, đạo tổ tại phía đông xuất thủ, Lãng Mù Loà Chi Tử thì mang theo phi thăng đài xuất hiện tại thiên ngoại. Đồng thời, kiếm trong tay người cầm kiếm cũng đâm xuyên qua thủ cấp của Chu Mật. Vậy là sự kiện lần này đã có thể bước vào giai đoạn thu dọn chiến trường và tổng kết thu hoạch. Một kẻ thù là kiếm tu thập tứ cảnh đã bị hóa kiếp đến mức cả cặn cũng không còn. Một binh gia sơ tổ võ thần cảnh với 5 phần võ vận trong thiên hạ, đạo lực hùng hậu tích lũy cả vạn năm đã bị ba người Trần Bình An, Ngô Xương Hằng và Trịnh Cư Trung chia chác sạch sẽ. Cuối cùng là Chu Mật chịu một kiếm xuyên sọ, sau đó phải trốn vào thiên đình di chỉ. Nơi đó hiện tại đã bị Lam Tổ phong ấn và chi từ canh giữ. Dự kiến là có thể cắt đứt mọi liên hệ của Chu Mật đối với thiên hạ trong vòng 200 đến 300 năm. Đến đây thì cũng đã hết thời lượng của tập này rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp mọi người trong những sự kiện kinh tâm động phách tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.